Chào các bạn, rất vui được gặp lại. Hôm nay mình sẽ làm một chiếc bánh mì thuần Việt Nam. Trong điều kiện là nguyên liệu mình không có được đầy đủ giống như ở bên quê nhà ha. Thì mình sẽ sử dụng những cái nguyên liệu để có thể thay thế với những chức năng có thể làm cho chiếc bánh mì của mình đạt được những cái tiêu chuẩn như là bung cắn nè, nở to nè, nứt chân chim nè, vỏ mỏng nè và giòn ha. Thì để đạt được những cái điều đó, ngoại trừ những cái yếu tố nguyên liệu và cái cách kỹ thuật để mà trộn bột, kỹ thuật ủ và kỹ thuật rật bánh, thì bên cạnh đó mình sẽ hướng dẫn cho các bạn một cái phương pháp nữa mà nhiều bạn gặp khó khăn trong cái vấn đề là nhiệt độ ở cái lò nướng của mình. Các bạn thường hay nướng mà nó không có bung cắn ấy. Thì lý do tại sao nó không có bung cắn thì thứ nhất là vấn đề mà như mình hay nói là vấn đề là nhồi bột mình phải nhồi cho nó tới. Thứ hai là mình cuộn cho nó chắc tay. Thứ ba là vết rạch. Thì mình thường thấy các bạn có một cái lỗi chung á là vết rạch quá sâu. Bởi vì cái bánh mì á mình chỉ cần một vết rạch thôi, không cần quá sâu đâu, độ từ maximum là 2 mm đến 3 mm là đủ rồi. Tại vì khi mà chiếc bánh nó bung ra như vậy này, chiếc bánh nó là như thế này, khi mà vết rạch ra các bạn nướng lên á, nó cần cái ruột ở bên trong nó dày. Khi mà nó dày vậy nó nở, khi mà nó nở vậy nó đẩy cái vết nứt ra thì nó bung lên, nó mới thành cánh. Nếu các bạn mà rạch to quá thì nó chỉ toẹt ra như thế này, nó đẩy cái ruột lên thôi, thì lúc đó giống như là cái bánh mì nó cười thôi, chứ nó không phải là chứ không thể nào mà có cánh được. Rồi vấn đề tiếp theo á là ủ là mình phải ủ làm sao để cho cái bề mặt bánh mì của mình luôn luôn có độ ẩm, thì như vậy á bánh mì nó mới nở ra được. Nếu mà nó khô á, nó giống như là mình cho khi mà tạo nó bị khô ở bên mặt ngoài, nó giống như là một cái bọc bọc ni lông á, mà nó siết chặt vậy thì cái bánh nó đâu có nở bung lên được nữa. Khi mà nó không nở bung vậy thì mình nướng nó sẽ bị chai và hiển nhiên là nó sẽ không có cắn nổi. Và hai điều kiện cuối cùng á là nhiệt độ của cái lò và độ ẩm. Thì nhiệt độ của cái lò á, thường mình hay gặp cái vấn đề á là lò ở mỗi nơi á, nó mỗi khác, và cái điện nữa, điện nó không đủ mạnh để nó duy trì được cái mức độ ổn định của nhiệt. Thì mình cần phải làm sao cho đủ nhiệt. Thì ở đây mình có một cái phương pháp rất là đơn giản và mình tìm thấy rẻ và dễ dàng đó là sỏi. Mình tìm những cái viên sỏi như thế này nè, và mình cho vào cái khay, đó, mình đẩy vào trong lò, mình nướng sỏi luôn á, để cho sỏi nó giữ nhiệt. Khi mà nhiệt mà nó đủ ở trong cái lò rồi á, cái sỏi á, nó làm cho nó nóng, nó đủ sức nóng, thì khi mà mình cho bánh vô á, là nó sẽ bung rất là mạnh. Cộng với lại với cái khay như thế này nè, thì các bạn có thể tự tin là đổ nước vào trong cái khay, đổ nước nóng vào trong cái khay sỏi này, thì không sợ là cái chuyện là mình đổ vào trong cái lò hay là có cái than nhiệt như vậy là không đổ được nước vào trong đó nha. Đó, thì đó là những cái điều kiện để mình có được chiếc bánh nó bung cánh này, nở tốt nè. Và với chiếc bánh mì Việt Nam á, vỏ mỏng, giòn và nứt chân chim, thì đó là nó đòi hỏi về cái phần nguyên liệu nữa. Thì tí nữa mình sẽ hướng dẫn cho các bạn biết những cái nguyên liệu gì và để thay thế mà có thể đạt được chiếc bánh mì Việt Nam như thế này ha. Thì ở đây á, chiếc bánh mì này của mình nó có một cái yếu điểm nhỏ một chút, đó là hơi mùi trứng ha. Thì mùi trứng này á, do mình sử dụng trứng hơi nhiều một tí, cho nên mình sẽ thấy cái mùi nó hơi đậm một tí bởi cái mùi của lòng đỏ. Thì khi mà được khử mùi như vậy, mình cần đẩy mặn cái mùi men lên. Thì mình xử lý bằng cách á, mình có thể là trộn bột, sau đó mình ủ qua đêm. Với cái mùi men qua đêm nó có thể khử được cái mùi trứng, giảm bớt đi cái mùi trứng. Hôm sau mình làm chiếc bánh của mình nó sẽ thơm hơn. Còn hôm nay á, là mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách làm trong buổi luôn. Thì thấy là chiếc bánh nó rất là giòn, nghe âm thanh rất là đã. Thì khi mà mình bóp đó, nó giòn, nó mỏng, cho nên thấy
là cái lớp vỏ nó rớt ra ngay à. Đó. Thì như vậy là chiếc bánh của mình nó đạt tiêu chuẩn, nhưng mà nó rớt ra, nó giòn, nó mỏng nhưng mà nó không khô các bạn. Ở bên trong đó, nó rất là ẩm và mềm. Khi mà mình bóp xuống vậy á mà nó nổi lên rất là chậm, từ từ, có nghĩa là cái độ xốp của nó đạt yêu cầu. Còn nếu mà khi mà mình bóp xuống mà nó nổi lên quá nhanh á thì có nghĩa là cái ruột của nó còn quá dày, nó giống như bánh tàu tây vậy. Thì cái ruột nó dày thì khi mình bóp xuống vậy, mình thả ra nó bung lên rất là nhanh. Còn nếu mà cái ruột mà nó đủ xốp á, mình bóp xuống á, nó nở lên rất là chậm, nó bung trở lại rất là chậm, nhưng mà nó không trở lại cái hình dáng ban đầu, nó hơi nhỏ, nó hơi bị xẹp hơn so với ban đầu một tí xíu ha. Rồi, đó là những cái bước lý thuyết để mà mình hướng dẫn cho các bạn làm thế nào để đạt được chiếc bánh mì theo yêu cầu. Còn bây giờ mình bước sang thao tác thực hành ha. Hôm nay mình làm cái bánh lên mì loại lớn hơn lần trước. Thì công thức hôm nay có một chút khác biệt xíu là mình có cho thêm đường với lại trứng á, thì mình sử dụng trứng nguyên trái. Trứng nguyên trái nó khác với lại lần trước á, mình xài lòng trắng không á, ở cái điểm là với lòng đỏ nó có thể tạo nên màu sắc vàng ở bên ngoài cho vỏ bánh nhìn nó đẹp và nó hấp dẫn hơn. Ở đây á, là mình xài men khô, cho nên trước khi mà mình sử dụng trong cái trong quá trình trộn bột á, thì mình sẽ kích hoạt cái con men này nó hoạt động trước. Thì như mọi lần á, sẽ cho men vào với lại nước, hòa tan nó ra. Thì mình lấy ở đây lấy cái lượng nước mà mình đã cân cho cái phần định lượng bánh, mình lấy từ trong đó. Thì sau khi men mà nó đã tan vào trong nước đều hết rồi ha, sẽ cho bột vô. Thì bột vô để làm gì? Để cho con men nó có thức ăn, sau đó nó dậy và nó sinh sôi nảy nở ra để nó hoạt động mặn. Khi mà nó mặn như vậy, chiếc bánh của mình nó sẽ nở tốt hơn. Thì cái cách trộn của mình á, nó cũng đơn giản thôi. Cái này nó bên tiếng Tây á, nó gọi là pulis có nghĩa là mình kích hoạt con men cho nó ăn và nó sống lại, nó sống lại rồi nó sinh sôi nảy nở. Đó, thì cái này nó gọi là pulis. Thì mình trộn như vậy, cái tỷ lệ bột với nước á, mình cứ cho tỷ lệ là 1:1 thôi. Đó. Cái này không cần thiết phải nhồi lâu quá, quan trọng nhất là mình trộn sao cho nó đều. Đơn giản như vậy là xong ha. Sau đó tiếp theo là mình sẽ đậy cái khăn ẩm lên để cho con men nó nghỉ ngơi và nó sống lại rồi nó sinh sôi nảy nở ra. Thì như vậy với nhiệt độ ngày hôm nay là khoảng 25 độ C ở trong cái căn phòng này nè. Đó, thì mình sẽ ủ trong vòng 1 tiếng đồng hồ để cho giờ để đây cho nó nghỉ. Sau 1 tiếng đồng hồ nữa nó nở to lên, sau mình sẽ thực hiện bước tiếp theo. Sau 1 tiếng đồng hồ thì cái men mà mình kích hoạt nãy nó sẽ nổi lên như thế này nè, các bạn thấy không? Ok, nó rất là nhiều bong bóng mà. Ok, giờ để sang bên đây, mình thực hiện bước tiếp theo là trộn tất cả hỗn hợp lại. Thì đầu tiên đây là hỗn hợp đường với lại muối, mình cho ít nước vô để hòa tan nó ra. Đó. Đó. Phần nước còn lại là mình sẽ đập cái trứng vô. Trộn
trộn đều nó đây. Thì giống như hôm nãy mình đã nói rồi, là lần này mình cho cả nguyên trứng, cả lòng đỏ vô là để tạo màu cho cái vỏ bánh nó đẹp hơn. Giờ anh đổ hết cái hỗn hợp này vô. Với lại đây là phần nước chanh ha. Giống như lần trước thôi, phần nước chanh đó mục tiêu của mình đó là để nó giữ cái độ ẩm cho bánh, nên khi mà mình ủ thì bánh nó sẽ lớn hơn bình thường mà nó không có bị xẹp. Hòa tan nó hỗn hợp này. Mục đích của mình hòa tan đường với lại muối ra là để cho cái lượng muối mình nó loãng, thì khi nó tiếp xúc với lại con men của mình á, nó đỡ giết chết men của mình ha. Dĩ nhiên là nó không giết chết hoàn toàn, nhưng mà khi mà cái lượng muối mà nó đậm đặc á, mà mình cho men vô á, những cái chỗ nào mà nó tiếp xúc trực tiếp với men á, thì lúc đó là con men mình hiển nhiên là nó sẽ chết. Rồi mình trộn cái hỗn hợp nó được như thế này. Rồi, tiếp theo là mình sẽ đổ hết cái phần mà men ủ nãy vô ha. Coi mình kéo nó có rất là nhiều rễ tre, nhìn rất là đẹp ha. Và hiển nhiên là cái mùi nó thơm, mùi thơm của men bia này, mùi thơm của trái cây này. Mình cho hết vô. Giờ trộn nó cho nó đều lên. Thì cái phần này nè, sau khi mà mình trộn cho nó đều rồi đó, mình sẽ đem đi mình ủ khoảng chừng 30 phút nữa để cho con men nó hoạt động, với lại nó cái nước mà nó trộn vào trong cái bột nãy của mình á, để cho cái gluten của nó hoạt động. Như vậy là cái công đoạn nhồi của mình nó sẽ được giảm bớt đi ha. Còn nếu như các bạn mà có máy á, vậy thôi, cho mình lại ủ cái khăn ẩm lên ha, đẩy khăn ẩm lên. Nếu như các bạn có máy rồi á thì các bạn cứ trộn trực tiếp luôn, thì không cần qua công đoạn này làm gì. Do công đoạn này mình cần cho cái bột nó kết hợp với lại nước để cho cái gluten của mình nó hoạt động. Thì như vậy tí nữa cái thao tác của mình nhồi nó sẽ được hạn chế hơn, tức là thời gian nhồi để cho bột nó tới nó sẽ ngắn lại. Ok, bây giờ mình sẽ để cho bột nghỉ thêm 30 phút nữa trước khi mình bắt đầu sang công đoạn nhồi bột. Rồi, sau nửa tiếng hồ mình ủ bột ha, giờ mình cho nó ra để mình nhồi, cho ra bàn nhồi. Thì lúc này á, cái bột của mình nó được dai hơn, do cái thời gian mà mình đổ vừa rồi á, là con men với lại bột với lại nước nó hoạt động, nó làm cho cái gluten của mình nó dẻo dai hơn, nó liên kết các cái xớ bột lại với nhau để làm cho bột mình nó dẻo ha. Mình thấy này nè, chèn kéo ra có thể, các bạn thấy là nó có thể kéo dài ra được này. Đây, nhìn thấy những cái rễ chè đó. Ok, giờ nó ít bột ra để mà mình phủ lên trên tạo bột áo để mình nhồi cho nó dễ.
khi mà nó dẻo như thế này á, nó còn đang nhão như thế này á, thì mình dùng một cái miếng nhựa này để mà mình gom nó lại. Rồi, sau đó mình đập ha. Lúc đầu mình đập đến khi mà nó bột nó dai rồi á, nó không dính tay nhiều nữa thì lúc đó mình sẽ chuyển sang chế độ nhồi. Còn nếu như nhà mà có máy á, thì cứ nhồi bằng máy cho nó khỏe các bạn. Nhồi tay như vậy là cũng khá là lâu. Sau khi mình nhồi bột nó mịn rồi ha, đấy, bây giờ mình bắt đầu mình chia phần. Thì lần này mình sẽ làm bánh ổ lớn, và cũng giống như lần trước thôi. Đối với bánh nhỏ thì mình sẽ xài dầu ăn trên cho lên mặt bàn, với lại tạo hình bánh để bột nó không có bị dính nha. Các bạn thấy đây là mặt bánh rất là mịn. Mình chia phần ra thì một ổ bánh mình sẽ lấy là khoảng 90 đến 100 gram. Thì còn dư lại ít ổ này khoảng 55 gram. Rồi. Bây giờ cái đặc biệt của bánh mì Việt Nam á, là sau khi mình nhồi xong á, là mình sẽ chia phần luôn thành những cái viên bột nhỏ, viên bột tròn, rồi sau đó mình đem mình ủ. Để siết chặt tay ha các bạn. Rồi sau khi mình vo tròn, mình sẽ đem đi ủ. Lúc này mình sẽ đem mình phủ với khăn ướt lên trên ha. Rồi sau đó mình để cho bột nó nghỉ khoảng chừng 10 phút. Sau 10 phút mình sẽ tạo hình. Rồi sau 10 phút thì mình sẽ lấy bánh ra, lấy bột ra để tạo hình nó. Đấy, vậy mình sẽ lót một lớp dầu ăn xuống dưới và lên trên tay của mình để nó không có bị dính. Đừng nhiều quá nha các bạn, có nhiều quá là tí nữa cái nếp mà khi mà mình cuộn vô nhiều dầu ở bên phía trong á, là khi mà bánh nó nở nó sẽ bị bung, và khi nướng cũng vậy. Bột bánh mình nhìn lúc này nó rất là mềm ha. Giờ mình cuộn vô. Giống như cái bánh mini hôm trước thôi ha. Mình cuộn vô và mình đẩy nó về phía trước để cái bánh của mình nó được siết chặt. Ví dụ các bạn thích nó hình oval thì mình cuộn, mình túm vô giống như lần trước mình hướng dẫn cái bánh nhỏ. Còn nếu thích nó dài thì cứ cuộn theo cái hình ống để cho bánh nó dài ra. Ở đây hôm nay mình sẽ ủ lên trên cái tờ giấy nến này, để tí nữa mình cho bánh vào lên cái khay trực tiếp luôn. Cái đoạn mép cuối mình đập cho nó dẹp ra, để khi mà mình cuốn nó lại á, là cái nếp mỏng này nè nó sẽ dính chặt hơn. 4 ngón tay này mình ấn đều ha, thì như vậy á, cái bánh của mình nó sẽ tạo thành hình ống đẹp hơn. Cái nếp gấp phía bên dưới nè, nếp gấp này nè mình sẽ đặt xuống phía bên dưới để khi nướng á, nó không có bị bung ra.
nó bị chèn dưới, nó chắc rồi, nó không bị bung ra thì như vậy là cái vết rạch của mình nó sẽ có tay. Sau khi mình tạo hình xong, ở đây mình sẽ ủ bánh. Lần này cũng vậy, thì mình sẽ ủ đậy cái khăn ẩm lên. Thì khi mà đậy lên như vậy á, mình sẽ để cái ly để nó giữ cái khoảng không gian cho cái bánh, cái khăn nó không mới bị chạm vào trong bánh các bạn, nó không mới bị đè xuống. Tại vì bánh mì Việt Nam nó nở to cho nên là nó cần có cái không gian để nó nở ra, chứ một cái vật gì đó mà nó đè nặng lên đó là nó sẽ ém lại, làm cho cái bánh nó khó nở hơn. Nên mình sẽ lót những cái ly như thế này. Đó, những cái ly như thế này để mà mình trùm cái khăn lên, nó sẽ không có ảnh hưởng đến lên trên cái bánh. Ok, giữ độ ẩm cho cái bánh nó nở. Ok. Bây giờ bánh nó nở to rồi ha, nhìn này nó rất là nhẹ, bánh nó nhẹ, lắc vô nó rung. Đó. Giờ mình sẽ rạch và đem nướng. Rạch thì đơn giản thôi, nếu mà có dao lam á thì rạch dao lam nó sẽ dễ dàng hơn ha. Mình không có dao lam, mình rạch bằng con dao, hơi nghiêng dao đi tí xíu thôi, rạch đường. Đó, đơn giản vậy thôi, không cần quá sâu. Ok. Rồi giờ sẽ cho bánh vào trong lò nướng. Và cuối cùng đây là thành phẩm của chúng ta ha. Bây giờ tới bữa ăn rồi, mình sẽ ăn chung với lại tô phở mà ngày hôm nay mình đã nấu. Bây giờ mình sẽ thưởng thức. Hẹn gặp lại các bạn trong lần tới và chúc các bạn thành công.